Quý vị đang cùng đến với chương trình Điểm tin quốc tế ngày 7 tháng 10. Thưa quý vị, trong khi căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan đang ở mức tồi tệ nhất trong vòng 4 thập kỷ qua, thì Bắc Kinh vẫn không thôi những hành động uy hiếp gây áp lực lên hòn đảo. Mặt khác, Washington vừa thông báo sẽ có hội nghị thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ-Trung. Vì sao quyết định được đưa ra vào lúc này? Vấn đề Đài Loan sẽ được nhắc đến. Xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi điểm nóng ngay sau đây để cùng FBNC cập nhật những diễn biến mới nhất về mối quan hệ trắc trở Mỹ-Trung-Đài. Giữa lúc Trung Quốc ngày càng có nhiều hành động khiêu khích gây hấn với Đài Loan, Washington thông báo Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ có buổi họp thượng đỉnh vào cuối năm nay. Cuộc đối thoại sẽ diễn ra theo hình thức trực tuyến, hãng Reuters ngày 7 tháng 10 đưa tin. Kế hoạch này được đề xuất bởi các quan chức Hoa Kỳ trong buổi hội đàm giữa Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan và nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc Dương Khiết Trì tại Thụy Sĩ hôm qua 6 tháng 10. Kể từ khi trở thành Tổng thống, ông Biden đã có 2 lần điện đàm với ông Tập Cận Bình, trong đó cuộc điện đàm thứ hai kéo dài 90 phút diễn ra vào tháng trước. Theo Shi Jin-hong, chuyên gia về vấn đề Mỹ tại Đại học Renmin ở Bắc Kinh, cho biết cuộc hội đàm tại Thụy Sĩ thể hiện sự phục hồi một phần trong mối quan hệ căng thẳng sâu sắc Mỹ-Trung. Vừa duy trì áp lực lên Bắc Kinh, lại vừa ngăn tình hình tiếp tục leo thang. Đó chính là chiến lược của Washington sau khi rút quân khỏi chiến trường Afghanistan, theo ông Shi nhận định. Tuy vậy, chuyên gia cho rằng cũng không nên đánh giá quá cao cuộc hội đàm vừa rồi, bởi vì căn bản là nó chỉ làm tăng băng một phần căng thẳng, đặc biệt trong bối cảnh sóng gió vẫn bủa vây quan hệ hai bên về vấn đề Đài Loan. Mâu thuẫn ở eo biển đang ở mức cao kỷ lục trong vòng 40 năm, theo lãnh đạo phòng vệ không quốc chính của Đài Loan tuyên bố. Trong vòng 4 ngày đầu tháng 10, hàng trăm máy bay chiến đấu của Trung Quốc đã xâm nhập và uy hiếp hòn đảo Tự Trị. Tờ South China Morning Post ngày 7 tháng 10 còn đưa tin, quân đội Trung Quốc vừa triển khai tiêm kích J-16D tới một căn cứ không quân gần đảo Đài Loan. Đây là loại tiêm kích chuyên tiến hành các hoạt động chế áp điện tử, gây nhiễu hoặc vô hiệu hóa hệ thống phòng không của đối phương. Nó cũng có thể điều khiển tên lửa chuyên tìm diệt radar. Động thái này đặc biệt gây chú ý khi Bắc Kinh gần đây đã tăng cường các hoạt động tập trận quân sự nâng cao khả năng sẵn sàng đánh chiếm hòn đảo. Với hành động của tình khiêu khích rất khó chấp nhận như trên, một vị quan chức Mỹ nhận định cuộc gặp gỡ giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ-Trung chưa phải là dấu hiệu quan hệ song phương sẽ ấm lên trong thời gian tới. Chúng tôi đang cố gắng đạt trạng thái cân bằng giữa Mỹ và Trung Quốc, trong đó hai nước có thể cạnh tranh quyết liệt nhưng vẫn bảo đảm điều đó diễn ra có trách nhiệm. Reuters dẫn lời vị quan chức giấu tên cho hay. Có thể thấy quan hệ Mỹ-Trung đang đứng trước một bước ngoặt quan trọng. Vì thế mà hành động của các lãnh đạo đều phải được tính toán kỹ càng, nhằm tránh leo thang đụng độ quân sự. Dẫu vậy, chuyên gia cảnh báo mức độ xuống thang và thiện chí đối thoại giữa Mỹ-Trung thời gian tới sẽ được cải thiện tới đâu còn phụ thuộc rất nhiều vào sự chủ động của hai bên, mà phần nhiều là từ chính quyền Bắc Kinh. Quý vị vừa theo dõi phần điểm tin nóng của FBNC. Tiếp tục chương trình sẽ là những điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, mới đây tướng Naravane, Tổng tư lệnh quân đội Ấn Độ, cho biết Bắc Kinh đang tăng cường các sư đoàn sơn cước lên vùng núi cao hiểm trở gần biên giới nhằm giám sát mọi nhất cử nhất động của New Delhi. Đáp lại, Ấn Độ cũng đã ngay lập tức triển khai các binh đoàn tác chiến núi cao nhằm đối trọng với người láng giềng. Cũng liên quan đến Ấn Độ, một vị quan chức Hoa Kỳ vừa qua đã tuyên bố Mỹ, Ấn Độ đã sẵn sàng cạnh tranh mạnh mẽ với Trung Quốc. Ngoài ra, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman còn cảnh báo cưỡng ép kinh tế có thể cản trở nỗ lực xây dựng một nền kinh tế quốc tế vững mạnh, một thông điệp dường như là nhằm vào Bắc Kinh. Thưa quý vị, lực lượng không quân Đài Loan vừa phát hành video phô diễn sức mạnh giữa lúc căng thẳng sôi sục với Trung Quốc. Video quay cảnh các tiêm kích chiến đấu cất cánh và tiến hành tập trận. Ngoài ra còn có sự xuất hiện của lực lượng pháo binh. Cũng tại Đài Loan, theo khảo sát của Reuters hôm ngày 6 tháng 10, nhiều người dân tỏ ra nghi ngờ với bình luận của ông Khâu Quốc Chính, lãnh đạo cơ quan phòng vệ hòn đảo, rằng Trung Quốc sẽ đủ năng lực tấn công chiếm đảo vào năm 2025. Theo đó, một số cho rằng bình luận của ông Khâu là phi thực tế và Trung Quốc thực chất sẽ không tấn công. Giữa lúc đó, quân đội Đài Loan vừa có lần đầu tiên chính thức xác nhận sở hữu tên lửa tầm trung đất đối đất Vân Phong được phát triển từ thập niên 90. Lãnh đạo phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính đã nhắc đến loại tên lửa này trước lập pháp viện khi đề xuất gói ngân sách đặc biệt 240 tỷ Đài tệ nhằm tăng cường kho tên lửa của hòn đảo. Mới đây phát biểu trước các thượng nghị sĩ Pháp tại văn phòng thống đốc, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn cảm ơn sự quan tâm của Pháp với tình hình eo biển Đài Loan cũng như ủng hộ hòn đảo tham gia các tổ chức quốc tế. Bà nói, chúng tôi không run sợ trước bạo quyền, chúng tôi hy vọng sẽ có nhiều đóng góp hơn cho thế giới cùng với nước Pháp. Trong một diễn biến khác,
Vừa qua, Malaysia đã triệu hồi đại sứ Trung Quốc ở Kuala Lumpur để phản đối hành động hàng hải của Bắc Kinh trên Biển Đông. Quan chức Bộ Ngoại giao Malaysia cho biết, nước này phản đối sự hiện diện của các tàu Trung Quốc trong vùng đặc quyền kinh tế gần đảo Borneo. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, mới đây Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Kosachev cho biết nước này đang xem xét các biện pháp trả đũa ngoại giao với Hoa Kỳ theo nguyên tắc ăn miếng trả miếng sau khi Washington dọa sẽ thẳng tay trục xuất hơn 300 nhà ngoại giao Nga. Moscow cáo buộc Mỹ liên tục gây hấn khi nhiều lần làm khó dễ phái đoàn ngoại giao của Nga. Trong khi đó, quan chức NATO vừa cho biết tổ chức này trục xuất 8 thành viên phái bộ Nga bị nghi là sĩ quan tình báo. Theo đó, thì số đại diện của Nga tại NATO bị giảm xuống chỉ còn 10 người. Hiện Điện Kremlin chưa đưa ra bình luận về thông tin này. Thưa quý vị, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken mới đây phát biểu, ông có những cuộc thảo luận rất tích cực và đạt được nhiều kết quả với các nhà lãnh đạo Pháp trong chuyến công du để hàn gắn mối quan hệ giữa Washington với Paris. Theo đó, thì ông Blinken đã nỗ lực cứu vớt và cải thiện những hiềm khích với Pháp sau khi Mỹ, Anh, Úc bất ngờ công bố thành lập Hiệp ước An ninh AUKUS. Tại Áo, Thủ tướng nước này là Sebastian Kurz đã bị điều tra, nghi ngờ hối lộ và lạm dụng tín nhiệm. Thông tin do nhóm công tố viên chống tham nhũng đưa ra vào hôm ngày 6 tháng 10 sau khi tiến hành các cuộc khám xét tại văn phòng nhiều quan chức trong đảng bảo thủ Nhân dân Áo của Thủ tướng. Để biết thêm thông tin, xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi bản tin quốc tế nóng phát sóng vào lúc 15h30 trên kênh FBC. Còn bây giờ xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, ít nhất 20 người chết và 300 người bị thương vào khoảng 3 giờ sáng nay, ngày 7 tháng 10, khi động đất mạnh 5,7 độ Richter làm rung chuyển miền Nam Pakistan. Sự việc xảy ra giữa lúc người dân đang say giấc. Nhân viên cứu hộ cho biết các nạn nhân thiệt mạng chủ yếu là phụ nữ và trẻ em. Tại Trung Quốc, chuỗi lở đất khổng lồ đã diễn ra tại nhiều thành phố miền núi thuộc tỉnh Sơn Tây, miền Bắc nước này. Chính quyền địa phương đã ban hành ứng phó khẩn cấp mức độ 3 và kích hoạt kế hoạch dự phòng về phòng chống thiên tai. Trong đó, nhiều vụ sạt lở đã gây ra thương vong. Chính phủ Colombia hôm ngày 6 tháng 10 đã triển khai lực lượng quân đội gồm tới 14.000 binh sĩ để tăng cường kiểm soát an ninh ở điểm nóng xung đột giáp với Venezuela. Khu vực Đông Bắc Colombia khét tiếng về những vụ tranh chấp địa bàn với hàng loạt nhóm vũ trang chiến đấu ác liệt với nhau. Mới đây, miền Tây Bắc Italy vừa hứng một trận mưa kỷ lục với lượng mưa lớn chưa từng thấy trong lịch sử châu Âu. Theo Reuters, lượng mưa đạt 742 mm chỉ trong 12 giờ. Thưa quý vị, Thụy Điển dự kiến sẽ tạm ngừng sử dụng vaccine ngừa Covid-19 của hãng Moderna cho người sinh từ năm 1991 trở đi do báo cáo về những tác dụng phụ hiếm gặp như viêm cơ tim có thể xảy ra. Cũng theo cơ quan y tế Thụy Điển, tần suất và mối đe dọa sức khỏe nói chung rất nhỏ. Mới đây, chi nhánh Nhật Bản của công ty dược phẩm Mỹ Merck vừa cho biết họ sẽ nhanh chóng xin chính phủ phê duyệt loại thuốc chống Covid-19 dạng viên để có thể cung cấp ra thế giới cũng như thị trường Nhật Bản vào cuối năm nay. Vừa qua, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết họ đã bắt đầu vận chuyển vật tư y tế chống Covid-19 đến Triều Tiên thông qua cảng Đại Liên của Trung Quốc. Trước đó, Bình Nhưỡng đã từ chối các lô hàng viện trợ tương tự từ WHO và COVAX là hàng triệu liều vaccine Sinovac do Trung Quốc sản xuất. Tại một con đường trong nông trại đầy bụi ở đất nước rượu vang Chile, các chuyên gia lâm nghiệp đang ươm một loại cây non. Vỏ của nó hứa hẹn sẽ cung cấp nguyên liệu để sản xuất những loại vaccine hiệu quả và chống lại Covid-19. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, Ủy ban châu Âu cho biết sẽ đề xuất các quy định mới để giải quyết việc trốn thuế. Quyết định này được đưa ra sau vụ rò rỉ dữ liệu hồ sơ Pandora phơi bày hệ thống sử dụng công ty ngoại biên để giúp giới siêu giàu và quyền lực che giấu tài sản. Khi những khó khăn tài chính của công ty bất động sản lớn bậc nhất Trung Quốc là Evergrande Group tiếp tục phức tạp, thì một nhà phát triển bất động sản khác cũng có dấu hiệu không trả được nợ. Theo đó, thì Fantasia Holding Group cũng được niêm yết trên thị trường Hồng Kông, cho biết đã không trả được khoản trái phiếu trị giá hơn 200 triệu đô la đến hạn vào đầu tuần này. Một công ty xếp hạng tín dụng lớn cho biết đó là khoản nợ không thể thanh toán được. Mạng xã hội khổng lồ Twitter hôm ngày 6 tháng 10 cho biết họ đã đồng ý bán công ty quảng cáo di động Mobile cho hãng AppLovin Corp với giá là 1,05 tỷ đô la tiền mặt. Mobile tạo ra 188 triệu đô la doanh thu cho Twitter vào năm ngoái, cho phép công ty theo dõi những khoản không dùng đến để quảng cáo trên thiết bị di động trong thời gian thực, tương tự như DoubleClick của Google.
Quý vị vừa theo dõi phần điểm tin nhanh, còn bây giờ từ khóa với nhiều lượt tìm kiếm nhất trên Google đó là Zodiac Killer. Nếu quý vị có thể tìm hiểu về các vụ án bí ẩn nhất của nước Mỹ, có lẽ sát nhân hoàng đạo hay là Zodiac Killer không phải là cái tên quá xa lạ. Hắn là người đứng sau hàng loạt vụ giết người tại San Francisco, Mỹ cách đây hơn nửa thế kỷ, nhưng danh tính của hắn thì không ai biết cả. Liên quan đến việc này, mới đây một nhóm điều tra tình nguyện tuyên bố đã xác định được kẻ sát nhân khét tiếng. Theo đó, hắn tên là Poste và đã qua đời vào năm 2018. Hắn đã có vợ và từng gia nhập quân đội. Tuy nhiên, Cục Điều tra Liên bang FBI vẫn khẳng định chưa khép lại cuộc điều tra về kẻ sát nhân và từ chối cung cấp thêm thông tin. Được biết, Zodiac Killer nổi tiếng là kẻ đứng sau ít nhất 5 vụ giết người tại khu vực San Francisco ở bang California, Mỹ từ năm 1968 đến năm 1969. Tên này tuyên bố đã giết 37 người, nhưng nhà chức trách chỉ xác nhận có 5 vụ và có 2 người khác đã thoát nạn. Trước đây, y vẫn viết thư gửi cho cảnh sát và truyền thông địa phương để khoe khoang về hành động của mình và thách thức. Quý vị đang theo dõi chương trình Điểm tin quốc tế. Trước khi kết thúc bản tin ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng đến với phần tin giải trí cuối ngày để khám phá một clip thú vị ngay sau đây quý vị nhé. Trên sân khấu tại một câu lạc bộ ngoài trời ở thủ đô Kinshasa của Congo, Mande Chante đã cất lên khúc hát Rumba cổ điển, vốn đã trở thành bài ca cho các phong trào chống thực dân ở châu Phi trong hơn 50 năm. Đối với ông, bài hit những năm 60 hay các thể loại Rumba đều đáng được tôn thờ trân trọng. Ông Manda nói Rumba có nhiều đặc tính lắm, thoáng chốc mà nó đã tồn tại hơn 50 năm rồi. Thế đấy, tôi đã sống cả đời với Rumba. Hơn nửa thế kỷ trôi qua, Rumba vẫn là cái chất của âm nhạc châu Phi và ngày càng có nhiều người đứng lên đòi bảo vệ, gìn giữ danh tiếng của nó. Vừa qua, hai quốc gia láng giềng Cộng hòa Congo và Cộng hòa Dân chủ Congo đã cùng đệ đơn xin công nhận Rumba vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể của Liên Hiệp Quốc UNESCO. Rumba là cuộc sống, là tầm nhìn, là sáng tạo, là một phần của chúng tôi. Do đó, chúng tôi muốn Rumba được công nhận là bản sắc riêng của Congo. Trích lời Bộ trưởng Văn hóa Catherine phát biểu với Reuters cho hay. Được biết, cái tên Rumba bắt nguồn từ Numba, vốn là nghệ thuật múa bụng từ thời Vương quốc Congo cổ đại. Và với sự phát triển của nền âm nhạc thế giới, Rumba đã có thêm nhiều màu sắc trong nửa thế kỷ qua. Dự kiến UNESCO sẽ công bố quyết định của mình về việc công nhận Rumba vào tháng 11 tới. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Ngọc Nhi xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai lúc 20 giờ trên các nền tảng của FBNC.